Bắp cải tím đang ngày càng trở nên phổ biến do có vị ngon ngọt và màu sắc bắt mắt. Kỹ thuật trồng bắp cải tím cũng không quá khó, do vậy bạn có thể tự trồng tại nhà. Bắp cải tím có thể trồng 3 đến 4 vụ trong năm, thường được trồng vào mùa mát mẻ, do đó thời vụ trồng tưởng nhất là vào mùa thu hoặc mùa đông. Ở các khu vực có khí hậu ôn đới, bạn có thể bắt đầu trồng từ tháng 9 đến tháng 11. Trong điều kiện khí hậu nhiệt đới như Việt Nam, thời gian trồng bắp cải nên vào khoảng cuối tháng 9 đến tháng 12 để tránh thời tiết quá nóng, giúp cây phát triển tốt hơn. Trước khi bước vào cách trồng bắp cải tím tại nhà, việc chọn đúng thời vụ sẽ ảnh hưởng rất lớn đến sự phát triển của bắp cải. Nếu trồng quá sớm hoặc quá muộn, cây có thể dễ bị sâu bệnh hoặc còi cọc do điều kiện thời tiết không phù hợp. Là loại hạt giống có lớp vỏ mỏng nên bạn không cần phải ngâm vỏ trước khi gieo. Cho đất sạch vào thùng, khay và gieo hạt vào, sau đó dùng bình xịt tưới ẩm và thì mang vào nơi thoáng mát cho hạt sớm nảy mầm. Chuẩn bị thùng xốp, chậu hoặc tận dụng các vật dụng trong nhà có đường kính từ 20 cm trở lên để trồng. Trước khi trồng cần đục lỗ dưới đáy thùng để thoát nước tốt. Bắp cải tím thuộc nhóm cây ưa ánh sáng ngày dài nhưng cường độ chiếu sáng yếu. Độ ẩm thích hợp là từ 75 đến 85%, ẩm độ không khí khoảng 80 đến 90%. Đất quá ẩm, trên 90%, kéo dài 3 đến 5 ngày sẽ làm rễ cây nhiễm độc vì làm việc trong điều kiện yếm khí. Sử dụng đất giàu chất hữu cơ, tơi xốp. Có thể tự trộn đất theo công thức 40% đất, 30% phân trùng quế, 20% xơ dừa đã xử lý, 10% trấu hung. Bổ sung thêm chế phẩm vi sinh và ủ đất trước khi trồng. Sau 5 đến 7 ngày gieo thì hạt giống bắp cải tím sẽ nảy mầm, bạn có thể tách cây đem trồng vào chậu lúc này luôn cũng được. Nhưng tránh làm bể bầu vì cây còn quá nhỏ, rất dễ héo chết nếu trồng không đúng kỹ thuật. Cây bắp cải con nên được trồng vào buổi chiều mát để tránh sốc nhiệt. Trước khi trồng, nên tưới đẫm nước cho cây con để giữ ẩm cho rễ. Nếu trồng bắp cải tím trong chậu kích thước lớn hoặc ngoài vườn, bạn cần chú ý đến khoảng cách giữa các cây để cây có không gian phát triển. Mỗi cây bắp cải nên cách nhau khoảng 40 đến 50 cm, hàng cách hàng từ 50 đến 60 cm. Khoảng cách này sẽ giúp cây bắp cải tím có đủ không gian để kết bắp lớn và phát triển tối đa. Bắp cải tím là loại cây ưa ẩm nhưng lại không chịu được ngập úng. Bạn cần tưới nước đều đặn, đặc biệt là vào buổi sáng sớm hoặc chiều mát. Trong mùa khô, bạn có thể tăng lượng nước tưới, nhưng cần lưu ý tránh để đất bị ngập. Để cây bắp cải tím phát triển nhanh và đạt kích thước lớn, việc bón phân định kỳ là rất quan trọng. Sau khi trồng được 2 đến 3 tuần, bạn nên bón phân NPK hoặc phân hữu cơ. Bón thúc 2 đến 3 lần trong suốt quá trình sinh trưởng để cung cấp đủ dinh dưỡng cho cây. Ngoài ra, bạn cũng có thể dùng phân bón lá để cây phát triển mạnh hơn. Trong quá trình cây phát triển, những lá già và lá bị sâu bệnh nên được tỉa bỏ để tập trung dinh dưỡng nuôi phần bắp. Việc tỉa lá cũng giúp tăng cường lưu thông không khí xung quanh gốc cây, giảm nguy cơ bị nấm và sâu bệnh. Khi tỉa lá, cần thao tác nhẹ nhàng để tránh làm tổn thương phần gốc và bắp cải. Bắp cải tím thường có thể thu hoạch sau khoảng 70 đến 100 ngày kể từ khi gieo trồng. Khi thấy bắp đã kết chặt, lá ngoài bóng mượt, bạn có thể dùng dao cắt gốc để thu hoạch. Nên thu hoạch bắp cải vào buổi sáng sớm hoặc chiều mát để giữ được độ tươi ngon của rau. Nếu bạn muốn bảo quản bắp cải tím sau khi thu hoạch, hãy để bắp cải ở nơi thoáng mát, tránh ánh nắng trực tiếp. Bắp cải có thể được bảo quản trong tủ lạnh từ 1 đến 2 tuần. Việc trồng bắp cải tím tại nhà không chỉ mang lại nguồn rau sạch mà còn giúp bạn thư giãn sau những giờ làm việc căng thẳng. Với những hướng dẫn chi tiết về cách trồng bắp cải tím ở trên, Medgarden hy vọng bạn sẽ có thêm kinh nghiệm trồng bắp cải và đạt được vụ mùa bội thu.